chiều mùng 5 Tết nhá. Quay đi. Quay đi. Đó, đây bờ hồ. Chiều mùng 5 Tết. Người đi chơi rất là đông. Hôm nay cũng mùng 5 Tết thôi. Đông vui náo nhiệt. Đấy, mùa con lợn to quá. Nhìn cầu Thế Húc chưa? Húc đỏ đẹp chưa? Hát mua dối nha. Để đến quảng trường Đông Kinh Nghĩa Thục. Để đi chơi Tết. Chơi Tết hôm nay cũng có vẻ là đông. Hàm cá mập. Hàm cá mập nhá. Đông chưa? Đông chưa? Đông chưa? Đông chưa? Đông chưa? Đông chưa? Hàm nước nhá. Yeah.